đã có 104 người tử vong và mất tích do bão, lũ cuốn và sạt lở đất. Do tình hình mưa lũ, sạt lở đất còn diễn biến phức tạp, một số nơi mất liên lạc chưa thể thống kê hết thiệt hại nên số người tử vong, mất tích và bị thương tại các địa phương có thể sẽ tiếp tục tăng. Theo Cục Quản lý Đê điều và Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, báo cáo của các địa phương về một số thiệt hại bước đầu thống kê đến 6 giờ ngày 10 tháng 9 cho thấy đã có 104 người tử vong, mất tích, 65 người tử vong, 39 người mất tích do bão và mưa lũ. Một số địa phương có số người tử vong và mất tích nhiều như Cao Bằng có 33 người tử vong và mất tích, 17 người tử vong, 16 người mất tích, Lào Cai 30 người, 19 người tử vong, 11 người mất tích, Quảng Ninh 9 người tử vong do bão 8 người, lũ cuốn 1 người, Phú Thọ 8 người mất tích do sự cố sập cầu Phong Châu. Số người bị thương là 752 người, trong đó Quảng Ninh 536 người, Hải Phòng 81 người, Hải Dương 5 người, Hà Nội 10 người, Bắc Giang 5 người, Bắc Ninh 52 người, Lạng Sơn 10 người, Lào Cai 14 người, Yên Bái 10 người, Cao Bằng 12 người, Phú Thọ 5 người. Tại Quảng Ninh có 85 tàu thuyền các loại bị chìm tại nơi neo đậu. Về thiệt hại nông nghiệp, 148.632 ha lúa đã bị ngập úng. Thiệt hại tập trung tại Hải Phòng 25.780 ha, Thái Bình 11.000 ha, Hà Nội 15.563 ha, Hưng Yên 12.119 ha, Hải Dương 18.500 ha, Hà Nam 7.928 ha, Lạng Sơn 4.495 ha, Bắc Giang 14.933 ha, Bắc Ninh 9.830 ha, Vĩnh Phúc 8.860 ha, Thái Nguyên 3.512 ha, Yên Bái 2.618 ha. 26.186 ha hoa màu bị ngập úng, thiệt hại 11.038 ha cây ăn quả bị hư hại. Ngoài ra, có 1.577 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng, cuốn trôi, tập trung Quảng Ninh 1.000 lồng bè, Hải Dương 300 lồng bè và 1.111 con gia súc, 680.243 con gia cầm bị chết. Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Hải Dương, Hà Nội bị mất điện, mất liên lạc trên diện rộng, 12 đoạn đường dây 500 kV, 36 đường dây 220 kV, 173 đường dây 110 kV bị sự cố và 5.305 cột điện bị gãy đổ. Do thời gian lưu bão dài và duy trì cường độ gió bão, gió giật rất mạnh đã làm 48.337 nhà ở bị hư hỏng. Tập trung Quảng Ninh 20.245 nhà, Hải Phòng 13.927 nhà, Bắc Ninh 3.450 nhà, Lạng Sơn 2.929 nhà, nhiều cửa hàng, trụ sở, trường học bị tốc mái, hư hỏng, rất nhiều biển hiệu quảng cáo, cột viễn thông, trạm phát sóng di động bị gãy đổ, cây xanh đô thị bị bật gốc, gãy đổ la liệt trên các tuyến đường tại Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nội.